Người phụ nữ này đang đi trong hành lang, nhìn thấy chiếc xe nôi bỏ hoang. Bà cúi đầu nhìn đứa bé trong chiếc xe. Ma nữ áo trắng đột nhiên xuất hiện phía sau người phụ nữ. Khi bà ngẩng đầu thì cảm thấy có người đang thổi lên cổ mình. Bà xoay đầu nhìn phía sau lại phát hiện không có ai. Khi bà nhìn chiếc xe nôi lần nữa thì thấy ma nữ áo trắng xuất hiện trước mặt người phụ nữ. Cảnh kinh dị này khiến bà bị dọa sởn cả tóc gáy. Người phụ nữ hoàn hồn ném túi xuống, co chân bỏ chạy, còn phát ra tiếng kêu la chói tai. Lúc này ma nữ đang đẩy chiếc xe em bé đến trong hành lang ở chung cư. Chốc lát cô và chiếc xe em bé cùng biến mất trong bóng tối. Hôm nay tôi sẽ mang đến bộ phim kinh dị Thái với tựa đề Người vợ ma. Cân nhắc đến những bạn yếu tim, những đoạn kinh dị sẽ được xử lý làm mờ. Các bạn đang ngồi trước màn hình có thể yên tâm xem. Không nói nhiều nữa, bộ phim bắt đầu. Nat có gia cảnh nghèo khó và bạn trai Mac nhà giàu là một cặp đôi có tình cảm rất sâu đậm. Do gia cảnh hai người khác biệt, mẹ của Mac cực lực phản đối con trai quen Nat. Bà muốn tách đôi huyền ương số khổ này. Bà bảo Mac chuyển đến một thành phố khác sống cùng với dì ba của anh. Mac nói tin tức này với Nat. Anh bảo Nat hãy đợi mình. Mấy tuần sau, Nat phát hiện mình đã mang thai con của Mac. Mẹ của cô biết được chuyện này vô cùng tức giận. Bà là một người mẹ đơn thân. Bà biết phụ nữ không thể tin tưởng lời hứa của đàn ông. Thà rằng tin trên đời này có ma, cũng đừng tin miệng của đàn ông. Bà biết Nat rất yêu Mac. Vì con gái, bà muốn khuyên nhủ Nat bỏ đứa con đi. Nghe mẹ nói này, bây giờ các con yêu nhau nhưng có thể duy trì được bao lâu? Đợi đến khi cậu ta quay về, con có chắc cậu ta còn yêu con không? Con nghĩ rằng con có thể làm mẹ đơn thân không? Cứ như thế, Nat không có chính kiến quyết định bỏ đứa con dưới lời khuyên của mẹ. Ở Thái, phá thai là phạm pháp. Mẹ của Nat đành dẫn cô đến cơ sở phá thai chui. Trong quá trình phá thai, Nat với thể chất suy nhược do mất máu quá nhiều nên chết ngay trên bàn phẫu thuật. Mấy ngày sau, oan hồn của Nat xuất hiện trong chung cư nơi cô ở. Vào giữa đêm, chủ nhà bị tiếng trong tivi làm tỉnh. Khi cô tắt tivi thì nhìn thấy Nat từ trong màn hình phản chiếu. Và sau đó, cô gọi điện thoại cho mẹ của Nat nói mình nhìn thấy Nat. Cô sợ oan hồn của Nat dọa chạy khách trong chung cư. Chủ nhà bảo mẹ của Nat mời thầy pháp siêu độ cho oan hồn của Nat. Hôm sau, người mẹ mời một vị thầy pháp đến cơ sở chui. Sau khi nữ pháp sư vào trong cơ sở chui, bà phát hiện Nat đã biến thành hồn ma với oán khí rất nặng. Bà dựa vào tường từ từ lui vào trong góc. Lúc này chuyện kỳ lạ bất ngờ đến. Nữ pháp sư may mắn trốn thoát khỏi tay của Nat. Bà nói với người mẹ Nat đã biến thành hồn ma. Sau khi nữ pháp sư nói xong thì hoang mang bỏ chạy. Nat biến thành oan hồn trở về chung cư nơi mình ở lúc còn sống. Từ đó về sau, mỗi tối Nat đều xuất hiện trong chung cư. Có lúc cô sẽ xuất hiện gần cầu thang, có lúc cô sẽ xuất hiện trong thang máy. Dần dần, khách trong khu chung cư vì sự tồn tại của Nat đều lần lượt chuyển ra khỏi chung cư. Chủ nhà mời một nhà ngoại cảm đến đuổi Nat đi. Sau khi thầy phép dẫn đồ đệ vào trong chung cư, hai người nhìn thấy chiếc xe em bé bỏ hoang ở trước cửa nhà Nat. Thầy phép bảo đồ đệ nhát gan tiến lên kiểm tra. Kết quả đồ đệ phát hiện có một đứa bé trong chiếc xe. Anh ôm đứa bé vào lòng, nói với sư phụ đây là một đứa bé dễ thương. Đại sư đuổi theo đứa bé bước vào nhà của Nat. Sau khi hai người vào nhà, cánh cửa phía sau họ đột nhiên bị khóa lại. Vào lúc này, Nat xuất hiện trước mặt đại sư. Đại sư không chút sợ hãi chắp hai tay niệm chú đuổi ma. Kế tiếp ông nâng cây gậy lên, chuẩn bị rút vật đuổi tà ở bên trong ra tiêu diệt Nat. Nhưng đại sư không ngờ oán khí của Nat quá sâu. Ông vốn dĩ không phải là đối thủ của Nat. Lúc này, đồ đệ của pháp sư đột nhiên mở cửa ra bỏ chạy ra ngoài. Giây sau, hôm sau, Mike gọi điện thoại, gửi tin nhắn cho Nat nhưng cô không trả lời. Vì muốn gặp Nat mà anh đã lừa dì ba nói trường tổ chức cắm trại. Dì bà không nghĩ nhiều đồng ý cho Mike đi cắm trại. Vào tối, Mike mang theo hành lý đến trước cửa nhà của Nat. Lúc này anh không biết Nat đã biến thành ma. Mike tiến vào trong nhà phát hiện Nat đang ôm đứa bé. Nat nói với Mike đây là con của anh. Niềm vui được làm cha khiến Mike vui mừng choáng váng đầu óc. Anh không nhận ra con của mình tại sao lại lớn nhanh như thế. Hôm sau anh đến siêu thị mua đồ. Mike phát hiện nhân viên phục vụ dùng ánh mắt kỳ lạ đang nhìn mình. Anh tiến đến hỏi nhân viên. Nam nhân viên ngăn cản nữ nhân viên. Mike đưa tiền xong thì rời khỏi siêu thị. Mike trở về nhà của Nat, thề thốt với Nat sẽ cho cô một hôn lễ hoàn mỹ. Sau đó anh về nhà mình tìm mẹ. Mike nói với mẹ mình muốn cưới Nat. Người mẹ bị lời nói của Mike dọa sợ. Bà nói với con trai Nat đã chết rồi. Mike nói không thể nào. Lúc nãy mình còn nhìn thấy Nat. Mike nghĩ rằng mẹ không thích Nat nên nguyền rủa cô. Sau đó Mike rời khỏi nhà trở về chung cư. Một tuần sau, bà chủ nhà và những vị khách trong chung cư đang bàn tán chuyện của Nat. Nữ nhân viên trong siêu thị phát hiện Mike ở trong nhà của Nat đã lâu rồi chưa ra ngoài. Chàng trai phía đối diện bảo cô bớt lo chuyện bao đồng.
ดิกูทนแม่งมานานแล้วผีก็อยู่ส่วนผีดิวะ Nhưng nữ nhân viên không ngờ là câu nói này đã đắc tội đến Nat. Khi cô quay về chung cư đang đi trong hành lang thì Nat xuất hiện phía sau cô. Lúc này dường như nữ nhân viên cảm nhận được phía sau có người. Cô xoay đầu nhìn về phía sau thì không thấy ai cả. Và vào lúc này, Nat đột nhiên xuất hiện trước mặt nữ nhân viên. Cô bị Nat dọa sợ thét lớn chạy về trong nhà. Hôm sau, nữ nhân viên nói chuyện này với bà chủ nhà và những vị khách còn ở lại. Dưới lời đề nghị của cô, mọi người quyết định mời nhà sư đến siêu độ cho Nat. Vào buổi tối, nhà sư đến trước tòa nhà. Sau khi ông lướt nhìn căn nhà của Nat, thầy sư nói với mọi người cho dù có xảy ra chuyện gì cũng không được bước vào tòa nhà. Sau đó thầy sư cầm vật làm phép từ trong tay đồ đệ, bước vào trong tòa nhà. Cùng lúc này, Nat cảm nhận được thầy sư đang đến. Cô bảo Mac dẫn theo con trai lên sân thượng hít thở không khí trong lành. Sau khi thầy sư đến nhà của Nat, cánh cửa phía sau ông đột ngột bị khóa. Vào lúc này, cơn gió âm u trong phòng tỏa ra hơi thở kỳ dị. Giây sau, Nat xuất hiện trước mặt thầy sư. Thầy sư khống chế Nat, móc sợi dây buộc quỷ từ trong túi ra. Kế tiếp thầy sư dùng sợi dây trói Nat lại. Thầy sư đến phía sau Nat móc con dao ra. Vào lúc thầy sư chuẩn bị dùng con dao phép để Nat giải thoát, Mac đang ôm đứa bé xuất hiện trong nhà. Ông là ai thế? Đang làm gì vợ tôi hả? Thầy sư nói với Mac rằng Nat là ma. Mac không tin lời của thầy sư nói, bởi vì lúc này trong mắt Mac Nat là dáng vẻ của người sống, nhưng trong mắt thầy sư thì Nat là ma nữ có gương mặt ghê rợn. Để chứng minh lời mình nói, thầy sư bảo Mac nhìn đứa bé trong lòng. Thầy sư, xin ngài hãy nói sự thật với con. Thầy sư nói ra chân tướng Nat là ma. Đồng thời thầy sư cũng nói ra một sự thật. Thì ra hôm Mac rời khỏi nhà của mình, đã xảy ra tai nạn xe và qua đời. Sau khi Mac biết được chân tướng cũng không cảm thấy sợ hãi. Anh cầu xin thầy sư hãy cho họ một cơ hội. ขอแค่เรามีครอบครัวที่สมบูรณ์อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ลูกและเราสองคนจะไม่ไปรบกวนใคร Thầy sư cũng không phải là người có trái tim sắt đá. Khi đối mặt với tình cảm chân thành và thuần khiết của con người, thầy sư lựa chọn cho Mac một cơ hội. Ông thỏa mãn mong ước của Mac tác thành cho đôi uyên ương số khổ này. Cuối bộ phim, mẹ của Nat và mẹ của Mac tổ chức đám cưới ma cho họ, cũng xem như hoàn thành tâm nguyện của Mac và Nat. Bộ phim hôm nay đến đây là kết thúc. Tôi cảm thấy nhân vật nam chính Mac rất tốt. Anh không phải là tên cặn bã giống như lời của mẹ Nat nói, còn thực hiện lời hứa của mình với Nat quay về tìm cô. Đặc biệt là câu Mac nói với thầy sư ở cuối phim, chỉ cần thầy để gia đình con ở bên nhau, tụi con xin thầy sẽ ở trong căn nhà này mãi mãi không làm phiền người khác. Đây là một bộ phim rất đáng để mọi người xem. Đây là kênh review phim. Nếu cảm thấy hay hãy nhấn like và theo dõi Trang nhé. Chào tạm biệt.